hướng dẫn anh em thay đổi cái nhiệt độ ban đầu ấy. Nhiệt độ ban đầu bắt đầu in lớp đầu tiên, in xuống mặt bàn ấy. Thì đôi khi là mình đã mặc định ở trong phần mềm rồi ấy. Cái nhiệt độ ban đầu anh em thường là để tầm 200, hơn 200 đấy. Thế bây giờ khi in lỡ trong khi mình in ra in ấy, thì theo thời tiết nó không bám dính tốt ấy. Thì bây giờ quay lại máy tính thì thay đổi thì nó khó. Bây giờ hướng dẫn anh em thay đổi trực tiếp trên màn hình nhá, màn hình cảm ứng ấy. Để anh em thay đổi nhiệt độ ban đầu in này. Thì khi bắt đầu anh em chọn file ra nhiệt ok rồi đấy, ra nhiệt ok rồi đó, anh em chọn file này để mình lại anh em khởi động máy lên nhá, anh em ra nhiệt này, anh em chọn file thôi, chọn file này ok đấy. Thì khi anh em chọn file ra thì đợi nó ra nhiệt đủ thì nó tự động nó chạy thôi. Đấy, thì ở đây mình có hiện tại mình đang để mặc định này, định của nó là đang là 215 lớp nhiệt độ lớp đầu tiên đấy. Đấy thì đủ 215 thì nó sẽ tự động nó chạy ra. Đấy thì khi anh em muốn thay đổi ấy, thì phải đợi nó cho nó đủ nhiệt độ nhá, đợi đủ nhiệt độ và nó chạy ra ngoài bàn ấy, thì lúc đấy ta mới thay đổi được. Còn nó chưa chạy thì chưa thay đổi được nhá, anh em đợi xíu để cho nó đủ nhiệt độ nó chạy. Đấy, bây giờ đủ nhiệt độ chạy ra này thì lúc đó anh em sẽ bấm vào cái khóa này. Đấy, và bấm vào thăm nhiệt độ đây, anh em cho nó đang ở 10 độ C này, anh em bấm về cho nó 1 độ C thôi, thì mỗi lần tăng là 1 độ C thôi. Ví dụ đang 215, ví dụ dính quá thì anh em có thể cho giảm xuống, anh em bấm giảm xuống. Còn nếu mà nó chưa đủ dính anh em bấm tăng lên. Đấy, nó có bấm tăng lên theo ý của anh em thôi. Đấy, đang 215 này, anh em 217 này, 218, 20 bao nhiêu tùy anh em. Đấy là lớp đầu tiên đấy, anh em có tăng giảm hợp lý thôi. Đấy, 215 mình đang để 205 thì tăng hay giảm tùy anh em. Đấy, đấy là lớp đầu tiên, anh em tăng ok thì mình lại bắt trở lại thôi. Đấy, đây là cái thay đổi nhiệt độ lớp đầu tiên khi in, và cái nhiệt độ sau in cũng vậy thôi. Lát khi xong lớp đầu tiên này nó sẽ chuyển sang lớp nhiệt độ là lớp thứ hai. Đấy thì anh em cũng vào khóa này để anh em tăng giảm nhiệt độ cũng như lớp đầu tiên, và lớp in thứ hai cũng như vậy thôi. Thì anh em cứ vào và anh em thay đổi cho lúc ví dụ như lúc anh em đang in lớp nhựa này này. Đấy, ví dụ đang lớp nhựa vàng đi, anh em chuyển sang nhựa trắng. Đấy, hay nhựa đen thì anh em cho tạm dừng, đúng không? Tạm dừng xong thì anh em bấm chạy lúc bình thường thôi. Khi chạy xong thì bắt đầu bấm chạy thì anh em lại tăng nhiệt độ lên một xíu. Đấy, anh em bấm vào để tăng nhiệt độ lên, để cho nó nóng, để làm dính hai lớp trước và lớp sau thì nó ok hơn. Khi qua cái lớp đầu tiên rồi anh em có thể giảm cho nhiệt độ trở về cái lớp mà mình mặc định lúc đầu ấy, cái lớp in nhiệt độ mà mình cài đặt trên phần mềm ấy. Hoặc là anh em tùy theo nhiệt độ, ví dụ nhiệt độ sau ấy, đang là 225 ấy, hay bao nhiêu đấy thì anh em có thể tăng giảm tùy ý. Đấy, thay đổi cái nhiệt độ lớp in đầu tiên là chỉ vậy thôi. Rồi chúc anh em thành công.